Thưa quý vị và các bạn, Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời đã tác động và cổ vũ mạnh mẽ phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc của các thuộc địa, làm cho các thế lực đế quốc hết sức lo sợ, tìm mọi cách chống phá, hòng thủ tiêu ngọn lửa đấu tranh ở Đông Nam Á. Mỹ đã công khai ủng hộ, giúp đỡ Pháp xây lại và quay lại xâm lược Việt Nam và Đông Dương. Đế quốc Anh đã xuất phát từ quyền lợi thực dân và theo quỹ đạo của Mỹ cũng ra sức ủng hộ ý đồ của thực dân Pháp tái chiếm Đông Dương. Chủ trương của ta lúc này là vẫn tranh thủ khả năng hòa bình, nhưng phải chuẩn bị cấp tốc để tiến hành chiến tranh toàn dân, toàn diện và trường kỳ. Trong khi khẩn trương chuẩn bị kháng chiến, chính phủ ta vẫn kiên trì đấu tranh ngoại giao với chính phủ Pháp, cố gắng đẩy lùi chiến tranh. Ngày 6 tháng 12, Chủ tịch Hồ Chí Minh kêu gọi Quốc hội và chính phủ Pháp ra lệnh cho quân viễn chinh rút về các vị trí cũ trước ngày 20 tháng 11 năm 1946. Giới cầm quyền Pháp không trả lời. Ngày 15 tháng 12, sau khi Léon Blum lên làm Thủ tướng Chính phủ Pháp, Chủ tịch Hồ Chí Minh lại gửi thông điệp yêu cầu giải quyết các bế tắc trong mối quan hệ Việt-Pháp. Chính phủ Pháp vẫn làm ngơ, tỏ rõ thái độ tán thành chính sách duy trì sự có mặt của nước Pháp ở Đông Dương. Được sự đồng tình của Léon Blum, bọn thực dân Pháp ở Đông Dương càng hung hăng. Ngày 16 tháng 12, Dardanelles đã khôi phục lại các hiệp ước 1883 và 1884 mà triều đình nhà Nguyễn đã ký với Pháp. Dardanelles trắng trợn tuyên bố Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng là lãnh thổ của nước Pháp. Chúng ta càng nhân nhượng, thực dân Pháp càng lấn tới, bất chấp những thiện chí hòa bình của Việt Nam. Trong các ngày 15, 16 tháng 12 năm 1946, quân Pháp nổ súng gây hấn nhiều nơi ở Hà Nội. Đỉnh điểm ngày 17, chúng gây ra vụ tàn sát đẫm máu ở phố Hàng Bún và phố Yên Ninh. Ngày 18 tháng 12, tướng Molière, chỉ huy quân Pháp gửi tối hậu thư đòi chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa phải giải tán lực lượng tự vệ chiến đấu, đình chỉ mọi hoạt động chuẩn bị kháng chiến và giao quyền kiểm soát thủ đô Hà Nội cho chúng trong vòng 48 giờ. Nếu các yêu cầu đó không được chính phủ Việt Nam chấp nhận, thì quân Pháp sẽ chuyển sang hành động chậm nhất là sáng ngày 20 tháng 12 năm 1946. Tình hình cấp bách đòi hỏi những quyết định chiến lược cấp bách và sáng suốt. Ngày 18-19 tháng 12 năm 1946, tại Vạn Phúc, Hà Đông, Hồ Chí Minh đã chủ trì một cuộc họp với tinh thần đại diện toàn quốc để quyết định phát động cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp trên phạm vi cả nước. Chiều 19 tháng 12, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Võ Nguyên Giáp đã quyết định chuyển đến các đơn vị lực lượng vũ trang mật lệnh về ngày giờ của cuộc giao chiến trong toàn quốc. Đúng 20 giờ, ngày 19 tháng 12 năm 1946, công nhân nhà máy đèn Bờ Hồ phá máy. Quân dân thủ đô Hà Nội đã nổ súng mở đầu cuộc kháng chiến trong toàn quốc. Ngay giữa lúc tiếng súng kháng chiến toàn quốc rền vang ở Hà Nội và trên toàn quốc, lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh được truyền đi khắp cả nước qua đài phát thanh. Người kêu gọi như sau: Hỡi đồng bào toàn quốc, chúng ta muốn hòa bình, chúng ta phải nhân nhượng, nhưng chúng ta càng nhân nhượng, thực dân Pháp càng lấn tới, vì chúng quyết tâm cướp nước ta một lần nữa. Không, chúng ta thà hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, không chịu làm nô lệ. Hỡi đồng bào, chúng ta phải đứng lên. Bất kỳ đàn ông, đàn bà, bất kỳ người già, người trẻ, không chia tôn giáo, đảng phái, dân tộc. Hễ là người Việt Nam thì phải đứng lên đánh thực dân Pháp để cứu Tổ quốc. Ai có súng dùng súng, ai có gươm dùng gươm, không có gươm thì dùng cuốc, thuổng, gậy gộc. Ai cũng phải ra sức chống thực dân Pháp cứu nước. Hỡi anh em binh sĩ tự vệ, dân quân, giờ cứu nước đã đến, ta phải hy sinh đến giọt máu cuối cùng để giữ gìn đất nước. Dù phải gian lao kháng chiến, nhưng với một lòng kiên quyết hy sinh, thắng lợi nhất định về dân tộc ta. Việt Nam độc lập và thống nhất muôn năm, kháng chiến thắng lợi muôn năm. Lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh là tiếng gọi của non sông đất nước, khơi dậy mạnh mẽ truyền thống yêu nước của dân tộc, làm cho cả nước đứng lên chiến đấu với ý chí quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh. Đèn điện toàn thành phố Hà Nội vụt tắt, đó là hiệu lệnh tấn công của quân ta. Cùng thời điểm ấy, các pháo đài Láng, Xuân Canh, Xuân Tảo đồng loạt nhả đạn vào nội thành. Ở các khu phố, nhân dân quẳng bàn ghế, cánh cửa, sập gụ, hòm xiềng, bao cát ra mặt đường. Công nhân đẩy toa tàu chặn các ngã tư, ngã năm. Cây cối cột điện cũng được ngả xuống ngáng đường.
vật cản và chiến lũy dựng lên khắp nơi. Người dân Hà Nội trong tư thế sẵn sàng đứng lên kháng chiến, chống quân xâm lược với tất cả những gì có trong tay và với một ý chí quyết thắng. Dù lực lượng chênh lệch, vũ khí thô sơ chống lại kẻ địch tinh nhuệ được trang bị hiện đại, nhưng với tinh thần quyết tử để Tổ quốc quyết sinh, đồng bào chiến sĩ ta vẫn kiên cường bám trụ, giành nhau với địch từng căn nhà, từng góc phố. Tiếng súng kháng chiến ở thủ đô Hà Nội nhanh chóng lan rộng ra cả nước. Cùng với Hà Nội, quân dân các địa phương khắp Bắc, Trung, Nam đã anh dũng đứng lên chống thực dân Pháp xâm lược. Cả dân tộc chung sức đồng lòng với ý chí sục sôi, niềm tin tất thắng. Trải qua gần 2 tháng liên tục chiến đấu và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đề ra, tiêu hao, giam chân địch trong thành phố, tạo điều kiện di chuyển các cơ quan, kho tàng, tổ chức nhân dân tản cư về vùng căn cứ xây dựng thế trận kháng chiến lâu dài. Lực lượng ta chủ động rút về hậu phương an toàn. Thưa quý vị, nguy cơ chiến tranh lan rộng ra cả nước tới gần, tình thế vô cùng nghiêm trọng, quân và dân ta đã sẵn sàng chiến đấu chống lại quân xâm lược. Kế hoạch tác chiến ở các thành phố, thị xã được triển khai một cách khẩn trương. Nhân dân, trước hết là các cụ già, trẻ em, những người đau yếu, tàn tật rời khỏi thành phố. Đội công tác đặc biệt được thành lập và lần lượt lên vùng Việt Bắc làm nhiệm vụ chuẩn bị căn cứ. Các huyện Định Hóa, Đại Từ, Phú Lương, Võ Nhai thuộc Thái Nguyên, Sơn Dương, Yên Sơn, Chiêm Hóa ở Tuyên Quang, Chợ Đồn, Bắc Cạn mà trung tâm là các huyện Định Hóa, Sơn Dương, Yên Sơn, Chợ Đồn được chọn làm nơi xây dựng an toàn khu của Trung ương. Bước vào tháng 12 năm 1946, quân Pháp tiếp tục khiêu khích ở nhiều nơi, nhất là tại ở Hà Nội. Trên thực tế, chính quyền cách mạng non trẻ của ta phải đối phó với muôn vàn khó khăn, đứng trước tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Tình hình kinh tế chính trị xã hội trong nước rơi vào khủng hoảng trầm trọng, sản xuất trì trệ, ngân khố quốc gia trống rỗng. Nạn đói năm 1945 làm gần 2 triệu người chết chưa khắc phục xong. Hơn 90% dân số mù chữ, tệ nạn xã hội còn rất phổ biến, các thế lực phản động ra sức hoạt động chống phá. Vận mệnh dân tộc nguy nan như ngàn cân treo sợi tóc. Bên trong giặc đói, giặc dốt, giặc nội phản hoành hành, bên ngoài giặc ngoại xâm liên tục tấn công. Theo thỏa thuận giữa các nước đồng minh thắng trận, quân đội Tưởng Giới Thạch vào đóng tại miền Bắc, quân Anh, theo sau là quân Pháp, vào đóng tại miền Nam Việt Nam làm nhiệm vụ giải giáp quân đội Nhật, lấy vĩ tuyến 16 làm ranh giới, nhưng đều nuôi dưỡng ý đồ tiêu diệt lực lượng cách mạng và Đảng Cộng sản Đông Dương, thành lập chính quyền phản động tay sai. Giặc đói, giặc dốt, giặc ngoại xâm cùng hợp lực đe dọa vận mệnh dân tộc ta. Trong tình thế hiểm nghèo ấy, Đảng và Chính phủ nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa do Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng đầu đã đề ra những quyết sách đúng đắn, sáng tạo. Tổ chức tổng tuyển cử bầu cử Quốc hội, Hội đồng Nhân dân nhằm củng cố chính quyền cách mạng, xây dựng nền móng cho chế độ mới, phát động phong trào tăng gia sản xuất, xóa bỏ mọi thứ thuế vô lý, thực hiện giảm tô, chia lại ruộng công, tịch thu ruộng đất của đế quốc, Việt gian, chia cho nông dân nghèo, mở lớp bình dân học vụ kêu gọi toàn dân tham gia phong trào xóa nạn mù chữ, xây dựng quỹ độc lập và phong trào tuần lễ vàng, huy động đóng góp tự nguyện của nhân dân, phát triển lực lượng vũ trang cách mạng theo nguyên tắc toàn diện cả về chính trị và quân sự, chú trọng cả số lượng và chất lượng. Nhờ đó, chỉ một thời gian ngắn, ta đã căn bản diệt được giặc đói, giặc dốt, giải quyết khó khăn về tài chính, từng bước tăng cường sức mạnh quốc phòng an ninh. Trong đó phải kể đến vụ án phản cách mạng tại nhà số 7 phố Ôn Như Hầu, Hà Nội vào ngày 12 tháng 7 năm 1946. Lực lượng an ninh tổ chức tổng tấn công, trấn áp, đập tan cuộc đảo chính phản cách mạng do Quốc dân Đảng câu kết với quân đội viễn chinh Pháp tiến hành. Với dã tâm cướp nước ta một lần nữa, ngày 23 tháng 9 năm 1945, được sự giúp đỡ của quân Anh, thực dân Pháp nổ súng gây hấn ở Sài Gòn. Mở đầu cuộc chiến tranh xâm lược Đông Dương lần thứ 2, rồi mở rộng đánh chiếm Nam Bộ và Nam Trung Bộ, tìm cách đưa quân ra Bắc Bộ, đánh chiếm Hải Phòng, Lạng Sơn, Hải Dương, gây nhiều vụ xung đột, khiêu khích ở Hà Nội. Tiếp đó, từ tháng 10 năm 1945 đến tháng 1 năm 1946, quân Pháp tiếp tục đánh chiếm nhiều địa bàn quan trọng ở Nam Bộ và Nam Trung Bộ, từng bước thiết lập hệ thống kìm kẹp tại cơ sở. Trong bối cảnh đó, để tránh phải đương đầu với nhiều kẻ thù cùng một lúc, Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa một mặt nhân nhượng cho quân đội Tưởng Giới Thạch một số quyền lợi ở miền Bắc, nhận cung cấp lương thực, nhận tiêu tiền quan kim, quốc tệ đã mất giá.
Mặt khác, kiên quyết phát động phong trào ủng hộ Nam Bộ kháng chiến, đưa hàng vạn cán bộ chiến sĩ vào Nam chiến đấu, trực tiếp góp phần làm thất bại âm mưu đánh nhanh thắng nhanh của thực dân Pháp. Trước tình hình đó, cùng với việc củng cố chính quyền, bài trừ nội phản, cải thiện đời sống nhân dân, Trung ương Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh tìm các biện pháp đấu tranh mềm dẻo nhằm duy trì hòa bình, giữ vững độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc. Để tranh thủ thời gian củng cố lực lượng cách mạng, tránh phải đối phó với nhiều kẻ thù, khi thì chúng ta tạm thời hòa hoãn với quân Tưởng để giành tay đối phó với quân Pháp, khi thì tạm thời hòa hoãn với Pháp để đuổi quân Tưởng và bọn tay sai ra khỏi đất nước. Chúng ta đã chủ động đàm phán với Pháp để tránh cuộc chiến tranh, giữ hòa bình cho cả hai dân tộc, giữ độc lập tự do cho Tổ quốc, rồi ký hiệp định sơ bộ ngày 6 tháng 3 năm 1946, sau đó ký tạm ước ngày 14 tháng 9 năm 1946. Nhờ đường lối ngoại giao khéo léo, chúng ta đã đưa toàn bộ quân Tưởng về nước, tránh thế lưỡng đầu thọ địch, đồng thời tranh thủ khoảng thời gian quý giá củng cố và bảo vệ chính quyền cách mạng non trẻ, chuẩn bị lực lượng vật chất cho cuộc kháng chiến lâu dài với thực dân Pháp. Ngày 22 tháng 5 năm 1946, Chính phủ ra sắc lệnh quy định Vệ Quốc đoàn chính thức trở thành quân đội quốc gia nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Ngoài ra, cách mạng còn có gần 1 triệu đội viên thuộc lực lượng dân quân tự vệ khắp cả nước, tạo nền tảng vững chắc cho sự nghiệp đấu tranh suốt chặng đường về sau. Trước dã tâm quá lớn của Pháp, nhằm cứu vãn nền hòa bình mong manh, Chủ tịch Hồ Chí Minh còn gửi thư tới nguyên thủ các nước Anh, Mỹ, Liên Xô và các thành viên của Liên Hợp Quốc, nêu rõ thiện chí hòa bình, mong mỏi Liên Hợp Quốc chấp nhận những yêu cầu chính đáng của Việt Nam để duy trì hòa bình. Ngày 16 tháng 2 năm 1946, trong thư gửi Tổng thống Mỹ Truman, Chủ tịch Hồ Chí Minh có viết: Cuộc xâm lược của Pháp đối với một dân tộc yêu chuộng hòa bình là một mối đe dọa trực tiếp về an ninh thế giới. Nó hàm chứa sự đồng lõa, hay ít ra là sự nhắm mắt làm ngơ của những nền dân chủ vĩ đại. Liên Hiệp Quốc phải giữ lời hứa, họ phải can thiệp nhằm ngăn chặn cuộc chiến tranh phi nghĩa này, và để tỏ ra rằng trong thời bình họ có ý định thực hiện những nguyên tắc mà vì chúng họ đã chiến đấu trong thời chiến. Đồng thời, Chủ tịch liên tục gửi thư cho chính phủ, quốc hội, thủ tướng Pháp và cử phái viên đến gặp người cầm đầu Pháp ở Đông Dương, tìm cách cứu vãn hòa bình, tránh cuộc chiến tranh đổ máu. Nhưng giới cầm quyền thực dân đã khước từ mọi nỗ lực cứu vãn hòa bình của Việt Nam. Đúng như sự phán đoán của Trung ương Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, dù đã ký với ta hiệp định sơ bộ ngày 6 tháng 3 năm 1946 và tạm ước Việt-Pháp 14 tháng 9 năm 1946, thực dân Pháp vẫn thể hiện rõ dã tâm xâm lược nước ta một lần nữa. Chúng lập ra chính phủ Nam Kỳ tự trị do Nguyễn Văn Thinh cầm đầu nhằm tách Nam Kỳ ra khỏi nước Việt Nam thống nhất. Các cuộc hành binh lấn chiếm của quân Pháp diễn ra liên tiếp ở Nam Bộ và Nam Trung Bộ. Ngày 26 tháng 10, phía Việt Nam gửi cho Paris đề nghị phía Pháp ngừng bắn ở Nam Bộ và Nam Trung Bộ vào 0 giờ ngày 30 tháng 10 theo quy định của Tạm ước Việt-Pháp 14 tháng 9 năm 1946. Pháp đồng ý, nhưng chỉ 10 ngày sau, chúng lại bội ước tiếp tục đánh ta. Ngày 20 tháng 11 năm 1946, chúng đánh chiếm Hải Phòng và Lạng Sơn, hai cửa ngõ quan trọng đường bộ và đường thủy của Bắc Việt Nam. Tiếp đó chúng đổ bộ thêm quân lên Đà Nẵng. Sau nhiều lần tăng viện, đến cuối năm 1946, đội quân viễn chinh Pháp trên chiến trường Đông Dương lên tới hơn 90.000 tên, gồm 36 tiểu đoàn bộ binh, 4 tiểu đoàn pháo binh, 3 trung đoàn thiết giáp và cơ giới, hơn 100 máy bay và nhiều tàu chiến. Chúng đóng quân tại một số vị trí chiến lược trọng yếu trên đất nước ta. Sớm nhận định âm mưu của Pháp, ngay sau khi ký hiệp định sơ bộ, trong cuộc gặp các khu trưởng và đại đội trưởng tự vệ thành Hà Nội tại tòa thị chính, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nêu rõ: ký hiệp định đình chiến này không phải là đã hết chiến tranh đâu. Trái lại, hơn bao giờ hết, ta phải luôn luôn chuẩn bị để bồi dưỡng lực lượng, nâng cao tinh thần kháng chiến của toàn dân để đối phó với những việc bất ngờ bất cứ lúc nào cũng có thể xảy ra. Tinh thần kháng chiến, sự chuẩn bị chu đáo phải là thường trực, tiếp tục, không một giây, một phút nào ngừng. Ngày 19 tháng 10 năm 1946, Hội nghị quân sự toàn quốc được triệu tập dưới sự chủ tọa của Tổng Bí thư Trường Chinh. Hội nghị nhận định, nhất định không sớm thì muộn, Pháp sẽ đánh mình và mình nhất định cũng phải đánh Pháp. Trên cơ sở đó, hội nghị quyết định một số vấn đề về quân sự, tư tưởng, tổ chức nhằm nâng cao sức mạnh chiến đấu và khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng vũ trang trong cả nước.
Trong phiên họp thứ hai, ngày 28 tháng 10 đến mùng 9 tháng 1 năm 1946, Quốc hội quyết định thống nhất quân sự, Ủy viên hội với Bộ Quốc phòng thành Bộ Quốc phòng Tổng Chỉ huy. Việc phân chia chiến trường được xác định, cả nước được chia thành 12 chiến khu. Các cán bộ chỉ đạo, chỉ huy chủ chốt được điều về để hoàn tất việc chuẩn bị chiến đấu ở mặt trận Hà Nội, chiến khu 11. Ở miền Bắc từ vĩ tuyến 16 trở ra, tổng số quân Pháp khoảng 30.000 tên, gồm có sư đoàn bộ binh thuộc địa số 9, trung đoàn bộ binh Lê Dương số 3, một tiểu đoàn thuộc bán lữ đoàn Lê Dương số 13, một trung đoàn thiết giáp, trung đoàn chiến xa cơ động, một bộ phận quân dù, thủy quân, không quân, các đơn vị thông tin vận tải hậu cần. Dựa vào sự giúp đỡ của đế quốc Anh và Mỹ, từ khi đưa quân ra miền Bắc theo quy định của Hiệp định Sơ Bộ, thực dân Pháp nuốt lời hứa, ráo riết thực hiện âm mưu mở rộng chiến tranh. Chúng biến những đội quân tiếp phòng thành đội quân chiếm đóng và áp dụng lối đánh lấn dần. Sau khi chiếm Tây Nguyên, một phần vùng Đông Bắc, Tây Bắc và tiến công Hải Phòng, Lạng Sơn, chúng chuẩn bị gây hấn ở Hà Nội với mục đích nắm lấy chính quyền, quản lý thủ đô của nước ta, hòng vô hiệu hóa tức thì chính phủ Hồ Chí Minh. Với mưu đồ ấy, 6.500 lính viễn chinh được bố trí thành những cụm quân cơ động, chiếm giữ những vị trí bịt cửa ngõ thành phố, sẵn sàng đánh úp, chiếm gọn các cơ quan đầu não của ta tại thủ đô Hà Nội. Quý vị và các bạn thân mến, có thể nói ngày toàn quốc kháng chiến đã thể hiện một chiến lược quân sự và chính trị, bám sát tình hình thực tiễn, nắm vững thời cơ, chọn đúng mặt trận chính và tính toán thời điểm nổ súng một cách chính xác, biến bị động thành chủ động, tạo nên thế trận mới cho mặt trận Hà Nội, có điều kiện giam chân quân địch trong vòng 2 tháng để cả nước chuyển vào kháng chiến trường kỳ và thực hiện thắng lợi cuối cùng tại Điện Biên Phủ.